Chào mừng đến với bài phân tích tập 21. Hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào task 1, cụ thể là Comparison and Data Description. Nội dung chính sẽ đi thẳng vào các kỹ thuật cốt lõi, so sánh chênh lệch tuyệt đối, tỷ trọng gộp, so sánh ước lượng và quy đổi tỷ lệ thực tế. We will focus purely on structures 196 tới 205. Phần 1. Absolute Difference Comparison, hay còn gọi là so sánh chênh lệch tuyệt đối. Chúng ta sẽ xem xét cách ứng dụng các structures 196, 198, 199 và 204 để describe absolute differences. Bắt đầu với structure 196, exceeded by. Cấu trúc này dùng để state the exact absolute difference, nghĩa là nêu rõ mức chênh lệch tuyệt đối giữa hai metrics. Lưu ý bắt buộc ở đây là two data points must have an identical unit of measurement. Hãy nhìn vào sự khác biệt. Với một large absolute difference, ta dùng exceeded by. Ví dụ, spending on housing exceeded spending on transport by $320 per month. Nhưng nếu độ chênh lệch rất nhỏ, structure 1980 là lựa chọn tối ưu. Cụ thể, the figure for France was marginally below that for Germany. Let's look at another example. Sales in Q1 marginally exceeded Q2 by 50 units. Ngắn gọn và vô cùng chính xác. Tiếp theo là structure 1.99, outnumbered by. Correct usage sẽ như thế này. Female participants outnumbered male participants by 1,200. Tuy nhiên, một common error rất hay gặp là dùng outnumbered cho percentages hoặc monetary values. Tuyệt đối tránh lỗi này. Structure 199 only applies to countable entities, những sanh tử đếm được mà thôi. Chuyển sang structure 204. Hãy xem correct usage. The top two categories were separated by only 3 percentage points. Nếu viết là 3% thì đó là incorrect usage. Rule ở đây rất rõ ràng. Always use percentage points for absolute differences between percentages. Một ví dụ khác, the interest rate dropped by 2 percentage points. Phần 2, Direct Data Presentation, trình bày trực tiếp. Ở phần này, Structure 197 allows for immediate side-by-side comparison. Đi sâu vào structure 197. Start at, compared with. Cấu trúc này đặt two distinct figures nằm ngay cạnh nhau trong cùng một single sentence. Nó cực kỳ hiệu quả để present two contrasting data points một cách trực diện. Trong câu thực tế, nó sẽ như thế này. The employment rate stood at 74% in urban areas compared with 61% in rural areas. Để tăng lexical resource variation, chúng ta hoàn toàn có thể thay stood at bằng was, recorded hoặc reached. Chẳng hạn, revenue recorded $5 million compared with $3 million previously. Phần 3. Combined proportions. Tỷ trọng gộp. Chúng ta sẽ phân tích chi tiết structures 200 và 201. Với structure 200, combined, cộng and, represented. Mục đích là để aggregate two categories, qua đó làm nổi bật một significant combined total. Nhưng hãy nhớ strict requirement. Đó phải là non-overlapping categories sharing the exact same denominator. Có hai cách dùng phổ biến. Thứ nhất, combined, food and housing represented 58% of total expenditure. Và thứ hai, together, food and housing represented 58% of total expenditure. Cần lưu ý là both combined and together are grammatically precise và hoàn toàn có thể thay thế linh hoạt cho nhau. Bây giờ là structure I211 was roughly equal to the combined total for and dùng khi một specific category xấp xỉ bằng tổng của hai categories khác. Nó effectively compares a large group against the aggregate of two smaller groups. Application thực tế. Spending on rent was roughly equal to the combined total for food and transport. Hoặc một ví dụ nữa, mobile traffic was roughly equal to the combined total for desktop and tablet. Chỉ một nguyên tắc cốt lõi, always verify the underlying mathematics before applying this estimation. Phần 4. Estimation and real ratios. Ước lượng và tỷ lệ thực tế. Các structures 202, 203 và 205 được sử dụng để convert raw data into readable estimates and ratios. Bắt đầu với structure 202. For every, there were approximately. Chức năng chính là convert raw numbers thành một easily digestible proportional ratio. Nói cách khác, nó translates complex datasets thành những tỷ lệ rõ ràng và dễ hình dung hơn rất nhiều. Áp dụng vào câu For every 10 private cars, there were approximately 6 bicycles. Riêng với per capita data, format lý tưởng nhất là sử dụng For every 100 residents. Example, For every 100 residents, there were approximately 15 public parks. Đến với structure 223.
was just over, under. Cấu trúc này chuyên dùng để express an approximate figure. Chúng ta áp dụng nó với fractions hoặc rounded milestones. Sự chính xác phụ thuộc hoàn toàn vào việc selecting the correct directional preposition, tức là chọn đúng over hay under. Hãy thử so sánh. The proportion of graduates was just over 2/5 of the total, versus the proportion of graduates was just under half of the total. Quy tắc then chốt. Select a fraction that most accurately reflects the proximity of the raw data. Structure 205. Accounted for approximately 1 in every. Mục đích là express ratios in natural phrasing. Rất phù hợp cho 1/4, 1/5 hoặc 1/10. Việc sử dụng cấu trúc này elevates the lexical resource score bằng cách tránh được việc lặp đi lặp lại percentage cơ bản. Lấy ví dụ cụ thể với 1/5. Phân số 1/5 transforms directly into this structural phrasing. Application sẽ là people aged over 65 accounted for approximately 1 in every 5 respondents. Nếu muốn một concise variation, có thể viết là roughly 1/5 of respondents. Both structures demonstrate high grammatical control. Tuy nhiên, phải ghi nhớ các estimation constraints. Correct application chuyển đổi một con số cứng nhắc 20% thành 1 in every 5. Nhưng một common error là dùng estimation structures khi yêu cầu của biểu đồ đòi hỏi absolute, pinpoint accuracy. Rule bất di bất dịch, never sacrifice necessary data precision for an estimation structure. The IELTS focus, mastering these 10 specific syntax rules, chính là direct path to an elevated grammatical range trong Task 1. Sự chính xác cũng quan trọng không kém gì từ vựng. Câu hỏi cuối cùng đặt ra ở đây là, chúng ta chỉ đơn thuần là liệt kê các con số hay thực sự đang strategically analyzing the data? Hẹn gặp lại trong bài phân tích tiếp theo.